Thông thường thì khi chúng ta nói về việc xây dựng một công viên giải trí khổng lồ, công nghệ cao ấy, cái quy trình chuẩn nó luôn diễn ra theo một kịch bản rất dễ đoán. Ý anh là việc tìm một khu đất trống thật rộng ở ngoài ô rồi đổ tiền vào đúng không? Chính xác là thế. Họ sẽ đổ hàng tỷ đô la vào cơ sở hạ tầng, xây dựng mấy cái hệ thống tàu lượn siêu tốc cực kỳ phức tạp. Nhưng mà sau khi mọi thứ hoàn tất, thì cái bài toán khó nhất mới thực sự bắt đầu. Đó là làm sao để kéo người ta đến chơi. Đúng rồi, họ phải đốt một lượng ngân sách marketing khổng lồ, kiểu chỉ để thuyết phục mọi người chịu nhức mông lên lái xe hàng giờ đồng hồ để đến được cái cổng chào của công viên đó. Thực ra thì khía cạnh đắt đỏ và rủi ro nhất của mọi hệ thống hạ tầng ấy, dù là hạ tầng vật lý hay là phần mềm, nó không bao giờ nằm ở việc xây dựng các tính năng đâu. Ồ, vậy nó nằm ở đâu? Nó nằm ở cái nỗ lực khổng lồ để vượt qua sự ì ạch của người dùng. Kiểu làm sao để đưa họ bước qua được cái cánh cửa đầu tiên đó. Lực ma sát ban đầu luôn là thứ cản trở lớn nhất. Chuẩn luôn. Nhưng mà này, hãy thử tưởng tượng một kịch bản hoàn toàn khác biệt đi. Sẽ ra sao nếu thay vì bắt mọi người phải lặn lội lái xe đến công viên, chúng ta lại có thể nén toàn bộ cái công viên giải trí phức tạp đó lại? Nén lại, ý anh là mang nó đến tận nhà người ta. Chính xác, mang đầy đủ vòng đu quay, khu trải nghiệm thực tế ảo, hệ thống điểm thưởng và đặt nó chễm chệ ngay giữa phòng khách của hàng trăm triệu người. Một nơi mà vốn gì họ đang ngồi thư giãn, đang trò chuyện với bạn bè mỗi ngày ấy. Chà, nếu nhìn dưới lăng kính vật lý thì điều đó nghe giống như một kịch bản phim viễn tưởng bẻ cong không gian nhỉ? Đúng là viễn tưởng thật, nhưng mà trong không gian kỹ thuật số, đặc biệt là với sự tiến hóa của kiến trúc phần mềm hiện đại bây giờ, đó lại là một cơ chế cốt lõi. Nó đang định hình lại toàn bộ cách mà người dùng tương tác với công nghệ. Và tôi đoán đây chính là trọng tâm của buổi phân tích chuyên sâu ngày hôm nay của chúng ta. Chị đoán đúng rồi đấy. Chúng tôi vừa đào sâu vào một bản phân tích chiến lược cực kỳ thú vị có tên là Capitalism AI Bullish Thesis. Một tài liệu thực sự nặng ký về mặt kỹ thuật đấy. Chắc chắn rồi. Và thay vì làm cái việc mà mọi người vẫn thường làm, tức là soi biểu đồ giá hay là đưa ra mấy cái dự đoán thị trường ngắn hạn, hôm nay chúng ta sẽ mở tung nắp capo của cỗ máy này ra. Tức là chúng ta sẽ mổ xẻ phần lõi bên trong. Từ hạ tầng, Telegram mini app, Web 3, mạng xã hội tài chính SocialFi, cho đến việc nhúng cả một bộ não trí tuệ nhân tạo vào sâu bên trong kiến trúc hệ thống. Việc mổ xẻ các khía cạnh kỹ thuật này chắc chắn sẽ mang lại một bức tranh rõ ràng hơn rất nhiều cho thính giả của chúng ta. Chị thấy thế sao? Chắc chắn rồi, bởi vì nếu chỉ nhìn lướt qua cái lớp vỏ bên ngoài thì người ta rất dễ lầm tưởng đây chỉ là một trào lưu game ngắn hạn. Nhưng mà khi phân tích cấu trúc hạ tầng bên dưới, chúng ta sẽ thấy một sự tính toán cực kỳ kỹ lưỡng về mặt phân phối cũng như là duy trì hệ thống. Vậy thì hãy bắt đầu từ cái tầng nền tảng nhất đi, cái thứ mà nãy tôi gọi là công viên trong phòng khách ấy. Đồng ý. Bắt đầu từ hạ tầng Telegram. Bản luật điểm đầu tư này nhấn mạnh rất mạnh vào việc dự án sử dụng Telegram làm kênh phân phối lõi. Nhìn từ góc độ của một kỹ sư hay một kiến trúc sư hệ thống, chị nghĩ tại sao việc xây dựng trực tiếp trên Telegram lại tạo ra một lợi thế tàn khốc đến vậy? Câu hỏi rất hay. Tại sao họ không tự làm một cái ứng dụng độc lập, như cách của các dự án Web 3 truyền thống vẫn hay làm nhỉ? Để hiểu được sự chênh lệch về lợi thế kỹ thuật này ấy, thì chúng ta cần phải nhìn vào bài toán hóc búa nhất của Web 3 trong suốt một thập kỷ qua. Đó chính là lực ma sát, hay tiếng Anh gọi là friction. Lực ma sát trong quá trình đưa người dùng mới vào hệ thống đúng không? Đúng rồi, cái quy trình onboarding ấy, nó từ trước đến nay giống như một cuộc chạy vượt rào liên hoàn vậy. Anh cứ thử hình dung một cái quy trình tiêu chuẩn xem. Kiểu người dùng thấy một quảng cáo game trên mạng, xong bấm vào, xong họ phải lên kho ứng dụng để tải cái app đó về. Tải xong thì hệ thống lại yêu cầu cài thêm một cái tiện ích mở rộng ví điện tử. Ôi, cái bước đấy là ác mộng với người mới đấy. Lại còn phải lưu 12 từ khóa bảo mật dài ngoằng nữa chứ. Chuẩn luôn. Rồi tiếp theo lại còn phải lên một sàn giao dịch nào đó để mua tiền điện tử, nạp vào làm phí gas. Anh thấy không, mỗi một cái bước chuyển đổi kỹ thuật đó, nó tạo ra một điểm đứt gãy. Tôi cá là tỷ lệ bỏ cuộc ở đoạn này cực kỳ cao. Chính xác, tỷ lệ rơi dụng người dùng ở mỗi bước có thể lên tới 80%. Nghe nó thực sự giống như việc yêu cầu khách đến chơi công viên giải trí phải tự vác cuốc xẻng đi trải nhựa một con đường, rồi tự xây luôn cái trạm thu phí trước khi được phép mua vé vậy. Quá mệt mỏi. Một phép so sánh rất trực quan. Và đó chính là lúc kiến trúc của Telegram Mini Apps thay đổi hoàn toàn luật chơi. Tức là thay vì bắt người dùng đi xây đường, thì hệ thống này tận dụng luôn con đường cao tốc đã có sẵn, đúng không? Đúng vậy, con đường cao tốc đó chính là ứng dụng nhắn tin Telegram mà hàng trăm triệu người đang dùng hàng ngày. Về mặt kỹ thuật, các mini apps hoạt động dưới dạng các web view. Web view tức là nó hiển thị như một trang web nhưng được nhúng trực tiếp vào app. Chuẩn, nó được nhúng thẳng vào giao diện của Telegram, sử dụng các API mở của nền tảng này. Người dùng đang chat với bạn bè, họ bấm vào một cái link và bùm. Chỉ trong vài miligiây là xong. Đúng, chỉ vài miligiây, toàn bộ giao diện game và hệ thống ví điện tử ẩn bên dưới đã được tải xong xuôi.
người dùng không cần phải tải ứng dụng mới, không cần lập tài khoản phức tạp gì cả. Nghĩa là Telegram lúc này nó không còn là một cái app chat đơn thuần nữa rồi. Nó đang đóng vai trò như một hệ điều hành vô hình. Chính xác. Ăn Web 3 cắm rễ trực tiếp vào đó. Việc gọi nó là Layer Zero ở đây rất chuẩn xác về mặt phân phối đấy. Bởi vì nó giải quyết hoàn toàn cái lớp mạng lưới xã hội và lớp xác thực danh tính ban đầu. À tôi hiểu rồi. Tức là nhờ cái lớp nền tảng này, các yếu tố social file và game file có thể hòa quyện với nhau ngay lập tức. Đúng thế. Các tương tác xã hội được biến thành giá trị tài chính. Những tính năng như là mời bạn bè này, chia sẻ thành tích này, hay thậm chí là gửi token cho nhau, nó diễn ra mượt mà y như việc anh gửi một cái nhãn dán sticker cho bạn mình vậy. Tuyệt vời. Tức là họ đã giải quyết xong cái khâu dụ dỗ người dùng bước qua cánh cửa một cách nhẹ nhàng nhất rồi. Không còn rào cản, không còn lực ma sát. Hoàn toàn trơn tru. Nhưng mà khoan đã, bước vào được cái phòng khách rồi thì sao? Làm thế nào để họ không quay ngoắt đi ra chỉ sau 5 phút? Đây mới là bài toán khó thứ hai. Tôi thấy các tài liệu nguồn liên tục sử dụng một từ khóa chiến lược. Họ nói về việc xây dựng một hệ sinh thái rộng lớn, bắt nguồn từ một tựa game ban đầu. Đúng, hệ sinh thái là một từ khóa rất quan trọng trong tài liệu này. Nhưng mà tôi buộc phải đóng vai người hoài nghi ở đây một chút nhé. Bất kỳ dự án công nghệ nào hiện nay cũng ra giả cái điệp khúc là chúng tôi đang xây dựng hệ sinh thái. Nghe quen lắm đúng không? Quá quen đấy chứ, nó nghe giống như một thuật ngữ sáo rỗng chỉ để đánh bóng tên tuổi thôi. Vậy xét về mặt kiến trúc hệ thống thực tế đi, điều gì biến hàng loạt các mini game này thành một hiệu ứng mạng lưới thực sự? Thay vì chỉ là một đống game rời rạc gom lại. Chính xác. Tại sao nó không phải chỉ là việc ném 10 cái game khác nhau vào chung một cái thư mục ứng dụng? Sự hoài nghi của anh hoàn toàn có cơ sở đấy. Thực ra, sự khác biệt rạch ròi giữa một cái thư mục chứa các game độc lập và một kiến trúc hệ sinh thái thực thụ, nó nằm ở hai lõi kỹ thuật cơ bản. Hai lõi đó là gì vậy Chi? Đó là tính thanh khoản của dữ liệu, hay data liquidity, và sự luân chuyển của tiện ích. Chị có thể giải thích rõ hơn một chút được không? Thế này nhé, nếu chúng ta chỉ đơn thuần tạo ra 10 trò chơi khác nhau, đặt chúng cạnh nhau trên cùng một ứng dụng, thì khi người dùng chuyển từ trò chơi A sang trò chơi B, hệ thống sẽ coi họ như một người mới hoàn toàn. À, trải nghiệm bị đứt gãy. Đúng rồi, dữ liệu bị cô lập trong từng cái silo, tức là từng cái kho chứa riêng biệt. Nghe giống hệt cái thời chúng ta chơi máy console cũ ấy. Chơi xong game đua xe thì phải rút cái băng ra, cắm cái băng game đối kháng vào. Chuẩn luôn. Và hai cái game đó chẳng có bất kỳ dây mơ dây má nào với nhau cả. Tài sản cây cuốc được ở game này trở nên hoàn toàn vô nghĩa ở game kia. Đó chính là cốt lõi của sự đứt gãy mà các nền tảng cũ gặp phải. Nhưng mà trong một kiến trúc hệ sinh thái được thiết kế tốt như tài liệu đang mô tả ấy, thì các trò chơi và ứng dụng hoạt động như các nodes. Các điểm nút trong một mạng lưới. Đúng vậy. Chúng là các điểm nút cho một mạng lưới cơ sở dữ liệu chung. Lúc này, tính thanh khoản của dữ liệu người dùng được duy trì xuyên suốt. Tức là thông tin của tôi đi theo tôi mọi nơi. Chính xác. Danh tính kỹ thuật số, lịch sử tương tác, cấp độ uy tín xã hội của họ được mang theo mọi lúc, mọi nơi trong toàn bộ mạng lưới đó. Và quan trọng nhất là mạch máu kết nối các điểm nút này lại với nhau. Mạch máu đó chính là đồng token CATI, đúng không? Đúng vậy. Nó là cốt lõi của sự luân chuyển tiện ích. Hãy nói sâu hơn về cái mạch máu này đi. Có phải ý chị là sức mua hoặc lợi thế mà tôi tích lũy được ở một mini game, nó sẽ tự động có tác dụng khi tôi mở một ứng dụng khác trong cùng mạng lưới đó? Về cơ bản là vậy. Cơ chế hoạt động của nó dựa trên việc token này có tiện ích xuyên chéo. Khi một hệ thống áp dụng cơ chế cross-utility này, một vòng lặp gắn kết sẽ được hình thành. Một vòng lặp gắn kết. Nghe hấp dẫn đấy. Người dùng đầu tư thời gian vào một ứng dụng không chỉ để thăng tiến trong riêng ứng dụng đó đâu, mà về mặt kỹ thuật, họ đang nâng cấp giá trị hồ sơ tổng thể của mình trên toàn bộ hệ sinh thái. Ồ, tôi đang hình dung ra một vòng lặp về mặt toán học ở đây rồi. Nó giải thích rất rõ cho cái gọi là hiệu ứng mạng lưới. Anh thấy sự liên kết rồi chứ? Có chứ. Tức là khi dự án thêm một trò chơi mới hoặc một đối tác mới vào nền tảng, nó không chỉ đơn giản là cung cấp thêm một lựa chọn cho người dùng, mà nó làm tăng giá trị lũy thừa. Đúng thế, nó làm tăng giá trị lũy thừa của toàn bộ mạng lưới. Bởi vì cái hồ sơ dữ liệu và lượng token của người dùng bây giờ lại có thêm một nơi nữa để phát huy tác dụng. Chính xác là như thế. Lúc này thì chi phí cơ hội của việc rời bỏ nền tảng bỗng dưng trở nên quá đắt đỏ. Vì nếu họ bỏ đi, họ sẽ bỏ lại đằng sau toàn bộ cái mạng lưới giá trị liên kết chéo đó. Việc chi phí rời bỏ tăng cao ấy, nó chính là lớp phòng thủ kỹ thuật vững chắc nhất của dự án này. Cộng đồng lúc này không chỉ là tập hợp của những cá nhân chơi game đơn lẻ nữa. Mà họ trở thành cái gì? Cấu trúc dữ liệu và sự tương tác của họ đã biến chính họ thành một loại tài sản hạ tầng của toàn bộ dự án. Một khái niệm cực kỳ mạnh mẽ, trở thành tài sản hạ tầng. Nhưng mà này, dù cho hệ thống có liên kết chéo tốt đến đâu đi chăng nữa, thì không gian Web 3 vẫn đầy rẫy các dự án ra mắt vô cùng hoành tráng rồi ngòm củ tỏi chỉ trong vài tuần.
Vì sự lặp đi lặp lại và nhàm chán đúng không? Đúng rồi, việc nối các game lại với nhau đâu có giải quyết được sự nhàm chán cốt lõi của từng cái game cụ thể đâu. Khi người dùng đã nắm bắt được quy luật rồi thì họ sẽ chán ngay. Đó là tâm lý chung của con người mà. Để một cỗ máy khổng lồ không tự sụp đổ vì sức nặng của chính nó, hệ thống đó cần một động cơ liên tục tự điều chỉnh, liên tục bơm năng lượng mới vào. Và theo bản phân tích hôm nay, chúng ta đang đào sâu, động cơ đó chính là trí tuệ nhân tạo. Trí tuệ nhân tạo, AI. Và anh biết không, việc tích hợp AI ở đây hoàn toàn không phải là một cái lớp sơn hào nhoáng bên ngoài bề mặt giao diện đâu. Không phải chỉ để marketing cho kêu à? Hoàn toàn không. Nó là một giải pháp kiến trúc được nhúng sâu vào tầng back-end nhằm trực tiếp giải quyết cái bài toán giữ chân người dùng mà anh vừa nhắc tới đấy. Ồ, chỗ này là chỗ tôi thấy thực sự phấn khích này. Anh chia sẻ đi. Khi đọc về việc dùng AI để cá nhân hóa trải nghiệm và hỗ trợ tiến trình, tôi lập tức liên tưởng đến hình ảnh của một người quản trò. Kiểu một game master cực kỳ lão luyện trong mấy trò chơi nhập vai board game như là Dungeons and Dragons. Một sự so sánh rất thú vị. Chỉ đến đấy, một game master giỏi không bao giờ để kịch bản diễn ra theo một đường thẳng tắp nhàm chán. Họ sẽ luôn quan sát người chơi. Đúng, họ liên tục đọc vị người chơi, quan sát xem ai đang căng thẳng, ai đang ngáp dài ngáp ngắn, để từ đó họ điều chỉnh độ khó của quái vật, thay đổi phần thưởng, hay là bẻ lái cốt truyện ngay trong thời gian thực luôn. Để giữ mọi người luôn cuốn vào trò chơi. Chuẩn. Nhìn từ góc độ kỹ thuật thì có phải AI trong hệ sinh thái của Cartizen đang được lập trình để vận hành y hệt như một Game Master vô hình không? Phép ẩn dụ về Game Master của anh thực sự đã lột tả được bản chất của những gì mà các thuật toán học máy đang thực thi ở tầng xử lý dữ liệu đấy. Vậy cơ chế hoạt động chi tiết của nó là như thế nào? Khác với các game truyền thống, vốn thường chạy theo một kịch bản tuyến tính cố định, kiểu như một decision tree, một cây quyết định đã được lập trình cứng sẵn ấy. Nghĩa là mọi người chơi đều đi qua các nút thắt giống hệt nhau. Đúng vậy, ai cũng như ai. Nhưng với một động cơ AI chủ động, hệ thống đang liên tục thu thập và phân tích hàng triệu điểm dữ liệu từ xa trong thời gian thực. Dữ liệu từ xa? Chúng ta đang nói đến những dữ liệu kiểu gì ở đây? Tốc độ nhấp chuột, thời gian dừng lại ở một màn hình, hay là tần suất thực hiện các giao dịch nhỏ lẻ? Tất cả những thứ đó luôn. Cộng thêm cả thói quen đăng nhập này, sự tương tác với các người chơi khác và cả tốc độ tiêu hao tài nguyên trong game của người đó nữa. Thu thập nhiều dữ liệu như vậy để làm gì? Giả sử nhé, hệ thống ghi nhận một người chơi có chỉ số hành động mỗi phút giảm đột ngột, tần suất tương tác chậm lại. Tức là họ đang bắt đầu chán hoặc bị kẹt ở đâu đó. Chuẩn. Mô hình học máy sẽ phân tích và dự đoán ngay rằng người này đang có nguy cơ rời bỏ ứng dụng rất cao. Tiếng Anh gọi là churn risk đấy. Có thể do sự nhàm chán hoặc do độ khó của game đang vượt quá khả năng của họ lúc đó. Và ngay trong cái tích tắc đó, Game Master AI sẽ can thiệp luôn. Đúng thế. Bộ xử lý sẽ lập tức tự động kích hoạt một sự kiện can thiệp. Nó can thiệp bằng cách nào? Cho quà. Đó là một cách. Nó có thể thả một phần thưởng bất ngờ ngay trước mắt người chơi, hoặc là tự động giảm các chỉ số phòng thủ của đối thủ xuống một chút. Ồ, tinh vi thật đấy. Hoặc thậm chí nó đưa một nhân vật máy thông minh, một NPC, đến tương tác và hướng dẫn họ vượt qua bế tắc. Vậy còn trường hợp ngược lại thì sao? Nếu thuật toán nhận diện một người chơi hạng nặng, kiểu pro player, đang cày cuốc qua màn quá dễ dàng. Lúc đó, hệ thống sẽ âm thầm gia tăng sự phức tạp của các thử thách lên. Toàn bộ cái cơ chế này chỉ nhằm một mục đích duy nhất, giữ người dùng ở lại một ranh giới tâm lý cực kỳ quan trọng. Ranh giới tâm lý gì vậy? Người ta gọi nó là trạng thái dòng chảy, hay flow state. Đó là nơi mà thử thách vừa đủ khó để kích thích trí não, nhưng lại không quá khó đến mức gây nản trí. Wow! Vậy là cái hệ thống này nó không hề tĩnh một chút nào. Nó liên tục tự định hình lại cấu trúc, tự vặn lại các đinh ốc của chính nó để khớp vừa vặn với khuôn mẫu tâm lý và kỹ năng của từng cá nhân riêng biệt. Một sự cá nhân hóa ở mức độ vi mô. Một sự cá nhân hóa cực kỳ sâu. Và tôi đoán, mục tiêu cuối cùng của toàn bộ cái cỗ máy phức tạp này là để đẩy hai chỉ số quan trọng nhất lên mức tối đa. Đó là tỷ lệ giữ chân người dùng và giá trị trọn đời của họ. Hai chỉ số retention và LTV, đó chính là nhịp tim của bất kỳ nền tảng tiêu dùng nào hiện nay đấy. Chắc chắn rồi, bằng cách dùng AI để duy trì sự mới mẻ, hệ sinh thái này đang nỗ lực kéo dài tuổi thọ của trải nghiệm lên gấp nhiều lần. Nó vượt xa cái vòng đời chỉ vài tuần ngắn ngủi của các dự án GameFi thế hệ cũ. Thậm chí tôi thấy nó còn đi xa hơn thế nữa cơ. Trong bản luận điểm đầu tư còn nhắc đến một ý là các tương tác xã hội do AI điều khiển trong tương lai. Ý này rất đáng chú ý đấy. Để tôi thử bổ sung thêm một lớp nghĩa kỹ thuật nữa cho khái niệm này nhé. Tương tác xã hội do AI điều khiển. Nghe nó có vẻ hơi nghịch lý nhỉ? Kiểu làm sao máy móc lại đi điều khiển các mối quan hệ xã hội của con người được? Nghe thì có vẻ mâu thuẫn, nhưng nếu nhìn sâu vào mạng lưới thì anh sẽ thấy logic của nó. Nếu chúng ta nhìn vào SocialFi, nơi mà danh tiếng xã hội gắn liền trực tiếp với tài sản, thì AI lúc này đang bắt đầu đóng vai trò như một chất xúc tác.
một loại dầu bôi trơn cho các mối quan hệ ảo. Nó không chỉ làm cho game mượt hơn, mà nó còn dàn xếp cách con người kết nối với nhau nữa. Rất chính xác. Hãy hình dung các thực thể AI đóng vai trò như những người môi giới dữ liệu siêu việt. Người môi giới dữ liệu. Chúng quét qua hàng triệu hồ sơ người dùng trong hệ sinh thái, phân tích phong cách đầu tư, sở thích chơi game của từng người. Sau đó, chúng tự động đề xuất, hoặc thậm chí là tự tạo ra các không gian tương tác chung cho những cá nhân có độ tương thích cao với nhau. Giống như một ứng dụng hẹn hò nhưng dành cho việc lập nhóm chơi game và đầu tư tài chính vậy. Đúng vậy. Những trợ lý ảo do AI điều khiển này có thể dẫn dắt người chơi mới hòa nhập ngay lập tức vào các bang hội phù hợp nhất với phong cách của họ. Không còn phải tự mò mẫm đi tìm nhóm nữa. Sự kết hợp ở tầng sâu giữa cái logic tài chính xã hội của Social Phi và khả năng phân tích dữ liệu vô tận của AI chính là một chất xúc tác tăng trưởng mạnh mẽ nhất. Nó vượt xa hoàn toàn các nỗ lực marketing truyền thống. Điều đó dẫn chúng ta đến việc phải lùi lại một bước để nhìn toàn cảnh bức tranh kiến trúc này. Đúng, chúng ta cần ghép các mảnh vỡ lại. Tóm lại là thế này, chúng ta đang có một ứng dụng nhắn tin khổng lồ đóng vai trò là công viên giải trí trong phòng khách, loại bỏ hoàn toàn lực ma sát khi người dùng bước qua cửa. Một hệ thống hạ tầng phân phối tuyệt vời. Rồi, chúng ta có một mạng lưới các điểm nút chia sẻ chung cấu trúc dữ liệu và tính thanh khoản của token tạo ra hiệu ứng mạng lưới. Và ở ngay trung tâm, chúng ta có một bộ não AI liên tục tự học hỏi, tự uốn nắn trải nghiệm để chống lại cái sự nhàm chán. 3 trụ cột cốt lõi. Vậy khi kết hợp tất cả những cái mô-đun khổng lồ này lại với nhau, tầm nhìn vĩ mô của toàn bộ cỗ máy này đang hướng tới một tương lai như thế nào? Ý tôi là vượt ra khỏi những cái biến động giá trị xanh đỏ của một đồng coin trong ngắn hạn ấy. Sự hội tụ kỹ thuật của 3 trụ cột này, tức là khả năng phân phối vô hình của Telegram, sự linh hoạt tự học hỏi của AI và cái kiến trúc sở hữu tài sản kỹ thuật số minh bạch của Web 3, nó thực sự đại diện cho một bước tiến hóa lớn về mặt mô hình. Nó không chỉ là một cái game nữa. Đúng vậy, nó đang nỗ lực chuyển đổi từ một công cụ giải trí đơn lẻ thành một nền tảng giải trí tổng hợp. Một nơi mà các hành vi chơi game, giao tiếp xã hội, quản lý tài sản và cả việc tương tác với trí tuệ nhân tạo không còn bị chia cắt vào các ứng dụng khác nhau nữa. Mà chúng khuếch đại lẫn nhau trên cùng một hạ tầng duy nhất. Chính xác, chúng hòa quyện và khuếch đại lẫn nhau. Chà, đây mới chính là cái điểm cốt lõi tạo nên sự tự tin của bàn luận điểm đầu tư này. Thành bại của một hệ thống có kiến trúc tinh vi và phức tạp nhường này, nó sẽ không bao giờ được quyết định bởi những cây nến xanh đỏ trên biểu đồ giá trong tuần tới đâu. Hoàn toàn đồng ý. Mà nút thắt sinh tử của nó nằm ở một từ duy nhất thôi, thực thi. Chuẩn, khả năng thử thi. Việc đưa một bản thiết kế xuất sắc trên giấy vào thực tế luôn là thử thách lớn nhất đối với bất kỳ dự án công nghệ nào. Theo chị thì đội ngũ phát triển sẽ phải đối mặt với những khó khăn kỹ thuật gì lớn nhất ở khâu này? Khả năng thực thi ở đây đòi hỏi đội ngũ phát triển phải liên tục tối ưu hóa tải trọng máy chủ, đặc biệt là khi các mô hình học máy phải xử lý dữ liệu theo thời gian thực cho hàng chục triệu người dùng cùng lúc. Bài toán về server luôn là một cơn đau đầu kinh niên. Chưa kể, họ còn phải đảm bảo độ trễ gần như bằng không trong môi trường Telegram, đồng thời duy trì được sự cân bằng của nền kinh tế token xuyên suốt cả một hệ sinh thái rộng lớn. Đúng là một thử thách nghẹt thở. Nhưng mà nếu các lõi kỹ thuật này được thực thi một cách hoàn hảo, nền tảng này rõ ràng là sở hữu một lợi thế kiến thức đủ vững chắc để định hình lại hoàn toàn cách mà người dùng tiêu thụ nội dung trên Web 3. Sự tự tin của bản luận điểm đầu tư này nằm ở chính cái tiềm năng thực thi đó. Rõ ràng là cái phần chìm của tảng băng trôi bao giờ cũng ẩn chứa những cơ chế hoạt động tinh vi và thú vị nhất. Đi từ một cấu trúc tưởng chừng đơn giản ẩn mình trong một ứng dụng nhắn tin quen thuộc, chúng ta đã cùng nhau mổ xẻ để thấy được cả một ma trận phức tạp của hiệu ứng mạng lưới, tính thanh khoản dữ liệu và các thuật toán học máy. Một bức tranh công nghệ thực sự đa chiều. Chúng ta cũng đã thấy cách công nghệ đang dần xóa bỏ các rào cản kỹ thuật cứng ngắc của Web 3, biến nó trở nên tàng hình đối với người dùng cuối và đặt AI vào vị trí của một nhạc trưởng, điều phối toàn bộ nhịp điệu trải nghiệm. Một sự kết hợp rất đáng để theo dõi trong thời gian tới. Và trước khi chúng ta khép lại cuộc phân tích chuyên sâu ngày hôm nay, có một luồng suy nghĩ cứ liên tục nảy lên trong đầu thôi. Ồ, anh cứ chia sẻ đi. Một hệ lụy không được viết trực tiếp trong các tài liệu nguồn, nhưng mà nó lại hiện ra rất rõ ràng từ những gì chúng ta vừa bàn luận với nhau. Nó liên quan đến AI à? Đúng thế. Chị nghĩ xem, nếu các thuật toán AI này tiếp tục được nạp thêm dữ liệu mỗi ngày, tiếp tục học hỏi đến mức chúng cá nhân hóa mọi trải nghiệm một cách hoàn hảo. Khả năng đó hoàn toàn có thể xảy ra. Và nếu các nhân vật máy, các NPC trở nên tinh vi đến mức chúng phân tích được cả những thay đổi nhỏ nhất trong hành vi để thực sự thấu hiểu chúng ta, thì liệu sẽ có một ngày ở tương lai gần? Ranh giới bị xóa nhòa đúng không? Chính xác. Ranh giới giữa việc đăng nhập vào một nền tảng Web 3 để giải trí, kiếm tiền và việc tìm kiếm sự tương tác, kết nối từ một người bạn đồng hành AI thấu hiểu tâm lý chúng ta nhất,
liệu cái ranh giới đó có hoàn toàn bị xóa nhòa ngay bên trong chiếc phòng khách ảo đó hay không? Khi máy móc biết cách làm giúp chúng ta không bao giờ chán và thậm chí còn hiểu chúng ta hơn cả chính chúng ta, thì đó quả thực là một kịch bản vừa hấp dẫn lại vừa đáng suy ngẫm. Đúng vậy. Khi đó, điều gì sẽ xảy ra với cách chúng ta tiêu thụ giải trí? Một câu hỏi có lẽ sẽ đòi hỏi chúng ta phải tiếp tục đào sâu trong những hành trình sắp tới. Rất mong chờ được tiếp tục bàn luận về chủ đề này. Xin cảm ơn sự đồng hành của tất cả những thính giả đam mê khám phá tri thức. Hẹn gặp lại mọi người trong những cuộc bóc tách chuyên sâu tiếp theo của chúng tôi. Chào tạm biệt. Xin chào và hẹn gặp lại!